Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Và câu chuyện được mang tên là Sọ Dừa. Các bé cùng lắng nghe nhé. Ngày xưa, có hai vợ chồng một ông lão nghèo đi ở cho một nhà phú ông. Họ hiền lành, chăm chỉ, nhưng đã ngoài 50 tuổi mà vẫn chưa có lấy một mụn con. Một hôm, người vợ vào rừng lấy củi. Trời nắng to, khát nước quá, thấy cái sọ dừa bên gốc cây to đựng đầy nước mưa. Bà bèn bưng lên uống. Thế rồi về đến nhà, bà đã có men. Ít lâu sau, người chồng mất. Bà sinh ra một đứa con không có chân tay, mình mẩy, cứ tròn lông lóc như một quả dừa. Bà buồn, toan vứt nó đi. Thì đứa bé lên tiếng bảo: Mẹ ơi, con là người đấy, mẹ đừng vứt con mà tội nghiệp. Bà lão thương tình để lại nuôi, rồi đặt tên cho cậu là Sọ Dừa. Lớn lên, Sọ Dừa vẫn thế, cứ lăn lông lóc chẳng làm được việc gì. Bà mẹ lấy làm phiền lòng lắm. Sọ Dừa biết vậy, bèn xin mẹ đến chăn bò cho nhà phú ông. Nghe nói đến Sọ Dừa, phú ông ngần ngại, nhưng nghĩ nuôi nó thì ít tốn cơm, công xá lại chẳng đáng là bao. Thế là phú ông đồng ý. Chẳng ngờ cậu chăn bò rất giỏi. Ngày ngày cậu lăn sao đàn bò ra đồng, tối đến lại lăn sao đàn bò về nhà. Cả đàn bò, con nào con nấy cứ no căng. Phú ông lấy mờ mừng lắm. Vào ngày mùa, tôi tớ ra đồng làm hết cả. Phú ông bèn sai 3 cô con gái thay phiên nhau đem cơm cho Sọ Dừa. Trong những lần như thế, 2 cô chị thì kiêu kỳ, ác nghiệt, thường hắt hủi Sọ Dừa. Chỉ có cô em tính vốn thương người là đối đãi với Sọ Dừa tử tế. Một hôm, đến phiên cô Út mang cơm cho Sọ Dừa. Mới đến chân núi, cô bỗng nghe thấy tiếng sáo véo von. Rón rén bước lên, cô nhìn thấy một chàng trai khôi ngô tuấn tú đang ngồi trên một chiếc võng đàn thổi sáo cho đàn bò gặm cỏ. Thế nhưng vừa mới đứng lên, tất cả đã biến mất tâm, chỉ thấy Sọ Dừa nằm lăn lông lóc ở đấy. Nhiều lần như vậy, cô Út mới biết Sọ Dừa không phải là người thường, bèn đem lòng yêu quý. Đến cuối mùa ở thuê, Sọ Dừa về giục mẹ đến hỏi con gái phú ông về làm vợ. Bà lão thấy vậy tỏ ra vô cùng sửng sốt, nhưng thấy con năn nỉ mãi, bà cũng siêu lòng. Thấy mẹ Sọ Dừa mang cao đến đạm, phú ông mới cười mỉa mai. Muốn hỏi con gái ta, hãy về sắm đủ một chỉnh vàng cớm, 10 tấm lụa đào, 10 con lợn béo và 10 vò rượu tâm, đem sang đây. Bà lão đành phải ra về, nghĩ là phải thôi hẳn việc lấy vợ cho con. Chẳng ngờ đúng ngày hẹn, bỗng dưng trong nhà có đầy đủ mọi sính lễ, lại có cả gia nhân ở dưới nhà chạy lên khiêng lễ vật sang nhà của phú ông. Phú ông hoa cả mắt, lúng túng gọi 3 cô con gái ra hỏi ý. 2 cô chị thì biểu môi chê bai Sọ Dừa xấu xí, rồi ngúng nguẩy đi vào. Chỉ có cô Út là cúi đầu e lệ tỏ ý bằng lòng. Trong ngày cưới, Sọ Dừa bài cổ thật linh đình, gia nhân chạy ra vào tấp nập. Lúc rước dâu, chẳng ai thấy Sọ Dừa chọc lóc, xấu xí đâu nữa. Chỉ thấy một chàng trai khôi ngô tuấn tú đứng bên cô Út. Mọi người thấy vậy đều cảm thấy sửng sốt và mừng rỡ. Còn 2 cô chị thì vừa tiếc lại vừa ghen tức. Từ ngày ấy, 2 vợ chồng Sọ Dừa sống với nhau rất hạnh phúc. Không những thế, Sọ Dừa còn tỏ ra rất là thông minh. Chàng ngày đêm miệt mài đèn sách, và quả nhiên năm ấy Sọ Dừa đỗ trạng nguyên. Thế nhưng cũng lại chẳng bao lâu sau, Sọ Dừa được vua sai đi xứ. Trước khi đi,
chàng đưa cho vợ một hòn đá lửa, một con dao và 2 quả trứng gà, nói là để hộ thân. Ganh tị với cô em, hai cô chị sinh lòng ghen ghét, rắp tâm hại em để thay làm bà Trạng. Nhân quan Trạng đi vắng, hai chị rủ cô Út chèo thuyền ra biển, rồi cứ thế lừa đẩy cô em xuống nước. Cô Út bị cá kình nuốt chửng, nhưng may có con dao mà thoát chết. Cô dẹt lại vào một hòn đảo, lấy dao khoét bụng cá chui ra. Đánh cá lấy lửa, nướng thịt cá ăn. Sống được ít ngày trên đảo, 2 quả trứng gà cũng kịp nở thành một đôi gà đẹp để làm bạn cùng cô Út. Một hôm, có chiếc thuyền đi qua đảo. Con gà trống nhìn thấy bèn gáy to: phải thuyền quan Trạng rước cô tôi về. Quan cho thuyền vào xem, chẳng ngờ đó chính là vợ mình. Hai vợ chồng gặp nhau, mừng mừng tuổi tuổi. Đưa vợ về nhà, quan Trạng mở tiệc mừng, mời bà con đến chia vui, nhưng lại giấu vợ trong nhà không cho ai biết. Hai cô chị thấy thế, khấp khởi mừng thầm, tranh nhau kể chuyện cô em rủi ro ra chiều thương tiếc lắm. Quan Trạng không nói gì, tiệc xong mới cho gọi vợ ra. Hai cô chị nhìn thấy cô em thì xấu hổ quá, lén bỏ ra về, rồi từ đó họ bỏ đi biệt xứ. Câu chuyện về sọ dừa đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt các bé nhé.